thùng làm chi bé ơi, em đừng đi đâu, mình nên với nhau đi, cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba má anh đã kêu tụi mình cua dính ai tiền tao sẽ lo. Ôi quá tuyệt vời, tụi mình là nhất trên đời. Thành tâm khấn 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 tạ ơn đấng trời đã cho con một cô gái xinh ơi. Vui lên đi vì không có đàn lo chi, thế gian bao người giờ đâu mấy khi được cười. Hai ba vô xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thuyết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô
kia, mau tới đây mà xem. Mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kia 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 kia, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kia kia, khăn lóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kia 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 kia, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm háo hợp, đám cưới tưng bừng, hòa tiếng hát lời ca, càng chén nâng ly mời cô bác gần xa, mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn lóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm háo hợp, đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca, càng chén nâng ly mời cô bác gần xa, mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Ông tơ ở cao
cao cao. Bà Nguyệt ở xa xa xa, tơ hồng sẽ nối tình duyên đôi ta. Thương nhau đã bao năm qua, ta thầm mơ ước ngày lên sẽ qua. Thương em nết na xinh xinh, thương anh biết lo tương lai. Tơ hồng sẽ nối tình duyên đôi ta, khi mai khoe sắc đón xuân là ngày hai đứa đẹp duyên bên nhau. Kìa xem đôi cánh bướm vàng nó đầu cành hoa mai vàng nở mừng xuân sang là ngày anh đến rước dâu về làng. Ông tơ sẽ nối duyên mình, duyên tình tươi thắm thắm như chi.
nay có con thuyền tình ở trên làng mình lướt sông trong hào hứng. Hôm nay có anh trai làng đón cô dâu về trọn tình phu thê. Người khen người ngó người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi mẹ hiền nắm tay dịu dàng với hai cha già quý. Du quy pháo hoa rộn ràng, múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô Tư, anh Tám làng trên, sao cô để ảnh đợi mình quá lâu. Hôm nay chúng mình gặp nhau, tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly. Là vui ta vẫn lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau ta kết duyên bền lâu. Là vui đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì. Nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Đầu xuân không những có bìa thư thêm cái bao lì xì. Nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Tài gái sắc đôi mình là nhất, làng trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh
tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Thank you.
xin tình yêu Thiên Chúa đến trong gia đình, mãi tương lai một cuộc đời thắm hương trọn tình. Xin cho nàng vui trong ước nguyện xứng đáng mẹ hiền, biết hy sinh đưa dẫn đàn con sống theo tình Chúa đến trong gia đình, mãi tương lai một cuộc đời thắm hương trọn tình. Xin cho chàng vui quên thân mình nâng đỡ gia đình. Đối với họ đây là giây phút quan trọng đặc biệt. Vì vậy chúng ta hãy lấy lòng yêu mến với bạn bè và lời cầu nguyện điều tình như thế mà nâng lên họ. Hãy cùng họ lắng nghe lời Chúa chúng ta hôm nay. Rồi cùng với hội thánh và nhà đời Giêsu Kitô thần phàm ban nãy chúng ta, xin ngài lấy lòng nghe họ đón nhận ban phúc này và làm cho các tôi tớ Chúa sắp kết hôn chúng ta đây được hoàn thành. Hiệp nhất với Chúa Thánh Thần đến muôn thuở.
bài viết sách thưởng ca chúc cho người vợ lấy được vợ hiền, số ngày sống đưa được lên đôi, vợ đảm đa là vui lòng chồng, năm tháng đời ông đưa qua cho bình an, vợ hiền là vận may ban cho người đứng sợ Chúa, cho người chồng hay làm việc nghĩa, dù giàu hay nghèo, cầu ông có thăng hoa, hết mặt đông luôn vỡ mở. Duyên dáng của người vợ biết trang điểm làm chồng vui vẻ, tài quyến sáng của nàng cho ông no đủ, vợ thông minh và ý đó là quà tặng của Chúa. Không gì sánh bằng người có giáo dục, vợ khánh thiện và đặc gia là ân hệ tuyệt vời. Người biết hạnh thật là vô giá, mặt trời và thiên núi của Chúa so sánh thế gian thế nào, vẻ đẹp của người vợ hiền cũng tô điểm ngôi nhà của nàng như vậy. Thank you.
Ngài sẽ ban cho các con và chị những gì hiểu thật sự. Xin điều lời Chúa hôm nay gian dựng của người chúng ta. Hãy yêu thương nhau như chính Thầy yêu thương các con. Có phải vì say mê, có phải vì đã đổi với nhau không? Yêu là vậy sao? Thưa không phải. Đó mới chỉ là bước đầu của tình yêu. Tình yêu không chỉ là tình yêu đích thực, phải được trải nghiệm trong cuộc sống. Đáp hướng mới chỉ là nguyên lượng của tình yêu. Khi buồn, khi mạnh khỏe, khi đau yếu, hãy nhìn bài bài yêu thương nhau. Và đó là câu đứng tên hãy chỉ tình nguyện nói lên trước trọng đoạn. Khi nhìn buồn, cũng chỉ đứng ra. Thank you.
kiểu xin em nhận chiếc nhẫn này là đối với tình yêu và thân thể của anh, cho nên cha và con và bạn thân thân. Thank you.
anh chị em rất thân mến. Chúng ta hãy đồng hòa này xin Chúa nhân từ tuân độ phúc lành và ân sủng trên các đối tượng Chúa vừa kết hôn trong sự kỳ đồ. Xin chân những người Chúa vừa liên kết bằng nhau thánh bằng quy tích mình và máu Chúa Kitô được hòa hợp yêu thương nhau. Lạy Chúa, chúng ta được quyền năng Chúa mà sáng tạo và vật từ hư không, và sau khi sắp đặt công việc cơ đầu của cô Chúa, cùng như ta thành con người tâm hình anh Chúa, Chúa đã dựng lên cho người nam một chân ta tất cả phân đây là người nữ, để họ không còn là hai mà là một xương một thịt, và dạy rằng không bao giờ được phân đây, điều Chúa đã muốn thiết lập cho nên một. Lạy Chúa,
tắm đấy nha. Nhà mình chào nè, chào nè, chào nè, chào nè, vui lên nè. Dạ. Bài nội của à, bao bài của Tổng Trương, Tổng Trương. Kính thưa quý ông, quý bà, kính thưa quý vị nhị đồng, đặc biệt là quý vị nữ đồng. Lời đầu tiên cho phép tôi xin được thay mặt quý vị nam đồng, xin được gửi tới tất cả các quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất của gia đình chúng tôi. Kính thưa quý vị, chúng ta phải cảm tạ Thiên Chúa, bởi Thiên Chúa đã tạo dựng nên chúng ta giống hình ảnh của người. Chúng ta lại tri ân những đức bậc làm cha làm mẹ đã sinh ra chúng ta, ai cũng có một cặp mắt rất tuyệt vời, sáng ngời để nhìn đời và để làm duyên đời cho em, đôi mắt màu đen để thương, để nhớ, để ghen, để hận. Đôi mắt em là cửa sổ tâm hồn. Tôi kính thưa quý vị, đôi mắt chính là cửa sổ tâm hồn, để rồi có một ngày nọ, hình ảnh của Thị Kiều đã lọt vào mắt xanh quạnh Hoàng Trương. Và cũng chính trong đôi mắt của chị Thị Kiều cũng có bóng trắng của anh Hoàng Trương. Nhờ chú Thanh Thần soi sáng mà hai cháu đã đến với nhau và nhận bí tích vô phối dưới sự chứng kiến của cha xứ và tất cả hội đồng phục vụ cũng như là cộng đoàn dân Chúa, để hai cháu chính thức trở thành vợ chồng. Và đó cũng chính là lý do của buổi lễ ngày hôm nay. Xin quý vị hãy thông báo, chúng tôi tin rằng có một đấng tạo dựng nên vũ trụ và muôn vật muôn loài, đó chính là Thiên Chúa. Người tạo dựng nên muôn vật muôn loài, đặc biệt Ngài lại tạo dựng nên con người.
muôn đời, người Việt Nam chúng ta vẫn dạy con cái rằng cây có cội, nước có nguồn, chim có tổ. Công cha như núi Thái Sơn, nghe mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha, trân trọng chữ hiếu mới là đạo con. Ngày hôm nay các con có được giây phút hạnh phúc này chính là nhờ công sinh thành dưỡng dục của cha mẹ, đặc biệt là sự vun sới của hai gia đình. Và hôm nay trong giây phút này đã có người được Thiên Chúa gọi về, đó là ông bà tổ tiên, đặc biệt là người cha thân yêu của Hoàng Trương. Các ngài cũng đang mỉm cười cầu nguyện với Chúa để đổ tràn hồng ân xuống cho hai con trong cuộc sống vợ chồng. Giờ đây xin mời bác thần thay mặt cho bố cháu và hai con để một phút thinh lặng tưởng nhớ đến công sinh thành dưỡng dục và tổ tiên ông bà, sau đó vài ngày ba ngày tham gia nghi lễ tổ tiên. Đó
bắt đầu, tôi xin ra kính mời quý vị. Ai còn đứng ở bên này thì chỉ đứng đưa cho tôi một cái đứng chụp hình. Dạ bác cái sao mình tí có với con xíu đi ạ. Dạ rồi, bị che mình. Rồi như vậy này nha. 2, 3, 4, sâu sắc nhất tới cha xứ cũng như tất cả các quý vị, và con nghĩ rằng không có thể có lời nói nào có thể nói hết lên cái điều biết ơn ấy. Chúng con chỉ biết ghi nhận tấm lòng thiện tình của quý vị, và xin Chúa cũng sẽ chúc phúc cho quý vị trong cuộc sống hiện tại. Và cuối lời, cho phép con một lần nữa xin được chúc cha xứ và quý vị ngày hôm nay dùng với chúng con một bữa tiệc thật ngon miệng, vui vẻ.
và xin thêm lời cầu nguyện cho hai con của chúng con. Xin trân trọng cảm ơn. Do lòng nhân từ Chúa Ba nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Vâng, chúc quý anh một bước tiến thật ngon miệng. Hãy sẽ tiến về các bàn tiệc để chung vui với gia đình và chủ hôn nam tộc vào bữa tiệc lễ tân hôn hôm nay. Giờ phút này gia đình chúng con xin được trân trọng kính mời cha chánh xứ và kính mời quý vị trong hai thân tộc quý chức và toàn thể quý quan khách và các bạn trẻ thân tình với chú rể và cô dâu, và chúng ta sẽ rắp ra những ly rượu thật đầy để chung niềm vui với gia đình chúng con tiệc lễ tân hôn chiều hôm nay. Giờ phút này xin mời chú rể và cô dâu tiến về bàn rượu tình yêu và chính thức đôi uyên ương tay đan tay sẽ mở và những chai rượu tình yêu đầu tiên này đôi uyên ương sẽ rắp vào tháp rượu tình yêu và những ly rượu đan tay để mở chai rượu tình yêu đầu tiên này. Cả đôi uyên ương sẽ rót vào tháp rượu tình yêu và những ly rượu thật đầy để kính dâng cho các đấng sinh thành. Chắc hẳn rằng những làn khói nghi ngút trên tháp rượu tình yêu minh chứng chưng hướng, những làn khói nghi ngút trên tháp rượu tình yêu được minh chứng cho tình yêu của hoàng trước và thị kiều, và lúc nào cũng đồng ấm như hương rượu trong ngày kế hôm nay. Rượu hồng kết nghĩa phu thê, vậy em đã có anh làm chồng, hoặc rượu hồng càng uống càng say, không say vì nghĩa cũng say vì tình, đầy vơi chúc một chén quỳnh, vì duyên liên uống vì tình tình say, chúc chén này xuyên cạn chén này. Thưa quý cụ quý ông bà toàn thể quý quan sự khách, lúc là hai tay bưng đĩa muối gừng, gừng cay muối mặn xin được quên nhau. Chúng tôi những người làm chương trình cũng xin được thay lời cho toàn thể quý quan khách đang hiện diện, xin chúc cho chú rể hoàng trương, chúc cho cô dâu thị kiều, chúc cho đôi uyên ương tràn đầy hạnh phúc trong đời sống hôn nhân của các bạn. Thưa toàn thể quý quan sự khách, rượu hồng dâng kính mẹ cha, có sinh có dưỡng mới ra tơ hồng. Giờ phút này xin mời chú rể và cô dâu lấy ly rượu thật đầy để kính dâng cho người mẹ kính yêu, người bác kính yêu trong ngày trọng đại hôm nay. Đời không ai sánh bằng cha, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Đừng quên nghĩa mẹ công cha, nhờ ai mới công ơn của mẹ cha. Công ơn của mẹ cha như trời cao biển rộng, xin con ra mong muốn. Giờ phút này xin mời chú rể và cô dâu chúng ta tay đan tay uống rượu sau môi, và các đấng sinh thành chúng ta cùng nâng ly để chúc ly rượu sau môi của đôi uyên ương trong ngày trọng đại này. Em như một chén rượu đầy, anh chưa nhấp miệng mà lòng đã say. Nếu em là một chén rượu cay, anh xin uống cạn để say suốt đời. Các đấng sinh thành cùng nâng ly chúc ly rượu sau môi của đôi uyên ương. Đôi uyên ương đặt bàn tay của mình lên bàn tay của cha mẹ để thề hứa chung sống trọn đời với nhau. Xin gia đình thông gia chúng ta bắt tay nhau ạ. Đôi uyên ương đặt bàn tay của mình lên bàn tay của cha mẹ. Mình thắm mãi nghề và ngàn năm tình vẫn không hề đổi thay. Chúng tôi chúc tình thông gia càng ngày càng khăng khít và chúc đôi uyên ương tràn đầy hạnh phúc trong đời sống hôn nhân của các bạn. Cảm ơn các đấng sinh thành của đôi uyên ương. Mời các đấng sinh thành rời bước về các bàn tiệc để đón tiếp gia sứ và toàn thể quý quan khách. Mời chú rể và cô dâu tiến về bàn bánh tình yêu. Chính thức đôi uyên ương tay đan tay sẽ cắt những chiếc bánh ngọt ngào trong lễ tân hôn ngày hôm nay. Sự cắt bánh tượng trưng cho một gia đình phú quý, vỏ trắng ruột hồng. Bánh này từ nghĩa hương đồng tình yêu, bánh này ấp ủ bao điều tình trạng nghĩa thiết cho đời con quay. Thưa tất cả quý quan sự khách, hoặc cộng đồng tát cạn biển đông, trăm năm hạnh phúc cũng là tử đề. Chúng tôi chúc Hoàng Trương, chúc Thị Kiều đôi uyên ương tràn đầy hạnh phúc trong đời sống hôn nhân của các bạn.
xưa khi hoa nở miền Cana, khi đôi lứa y a chung đường, Chúa đã nâng ly rượu mừng, Ngài nâng ly rượu chúc hôn, Ngài say theo men của cuộc đời, Ngài chung vui với người vui, Ngài ban ơn thiêng nối tình người, Ngài thánh hoa đời lứa đôi. Nguyện xin Giêsu thương mến cho duyên tình mãi nở hoa. Nguyện xin Giêsu đến trong nhà cho đời hòa tiếng ca. Nhiều khi xem hoa nở chờ trăng lên, nương tay vọng đón lời ru hời, Chúa đã vui trong phận người, Ngài vui trong thân phận chúng con, Ngài xem muôn hoa thắm vườn nhà, Ngài nghe tiếng hát mẹ cha, Ngài 30 năm thấy thuận hoa và thấy nghĩa tình thiết tha. Nguyện xin Giêsu thương mến cho duyên tình mãi nở hoa. Nguyện xin Giêsu đến trong nhà cho đời hòa tiếng ca. Lung linh trăm năm mãi có ta có mình, giặt dìu nhau trên đường tình, dìu nhau trên con đường mến yêu, dù khi an vui lúc ngập ngùi, tình luôn son sắt đẹp tươi, niềm tin linh thiêng giữa dòng đời là gió giúp thuyền lướt trôi. Nguyện xin Giêsu thương mến cho duyên tình mãi nở hoa. Nguyện xin Giêsu đến trong nhà cho đời hòa tiếng ca. Ngày xưa khi mây mở trời Cana, đôi chim trắng vút bay giữa trời, Chúa nhìn theo môi mỉm cười, Ngài vui trông theo từng lứa đôi. Nguyện xin Giêsu nối đường đời, dìu đưa trăm lối ngàn nơi, người tay trong tay bước tuyệt vời về đến cõi trời thắm tươi. Nguyện xin Giêsu thương mến cho duyên tình mãi nở hoa. Nguyện xin Giêsu đến trong nhà cho đời hòa tiếng ca. Nguyện xin Giêsu thương mến cho duyên tình mãi nở hoa. Nguyện xin Giêsu đến trong nhà cho đời hòa tiếng.
Bồ câu hỡi em ơi em có hay, mùa xuân đã giang tay đón mời em, mùa đông giá đi qua rồi đó, hỡi em yêu hãy vào cùng điện. Hiền thề hỡi em ơi em có nghe bài tình ca trong đôi mắt đẹp xinh, giọng em nói trông như ngọc quý, hỡi em yêu sao còn ngại chi, hãy đến hỡi bạn tình ta, hãy đến hát bài tình ca, vì Chúa chính là tình yêu, hãy yêu như Ngài yêu ta. Người yêu hỡi anh ơi anh có nghe, mùa ân thánh muôn chim hót gần xa, ngạt ngào hương trái xương vỡ quê, ngõ thương thơm nho đang kết nụ. Dậy màu đi linh dương yêu dấu ơi, bồ câu hỡi cho anh thấy mặt em, để cho anh nghe em giọng nói rằng em yêu núi đôi vượt xa. Hãy đến hỡi bạn tình ta, hãy đến hát bài tình ca, vì Chúa chính là tình yêu, hãy yêu như Ngài yêu ta. Chẳng hề phai nguyện yêu anh thương anh trọn kiếp, hứa yêu em khi vui lúc buồn, đường đời kia bên nhau vai sánh vai, chẳng lo chi khi ta có tình yêu, và bên ta Chúa luôn dịu dắt, Chúa bên ta sao còn ngại chi. Hãy đến hỡi bạn tình ta, hãy đến hát bài tình ca, vì Chúa chính là tình yêu, hãy yêu như Ngài yêu ta. Hãy đến hỡi bạn tình ta, hãy đến bài tình ca, vì Chúa chính là tình yêu, hãy yêu như Ngài yêu ta, hãy yêu như Ngài yêu ta. Tình yêu dâng cao
người anh em yêu, người em anh mến mơ trong đêm. Như chim kia nhịp cánh trên mây ngàn, đôi tim con hoa khúc hát huy hoàng. Trọn đời yêu nhau dù bao gian khó, ngõ mẹ đừng lo. Chiều hôm nào tiếng hát bay cao, quỳ bên nhau trước nắng tối cao, hứa yêu nhau trao câu thề chung sống trọn đời. Rồi mai đây kiếp sống